Liên quan đến mối quan hệ Trung Quốc-Triều Tiên, ông Kim Jong-un tuyên bố mối quan hệ tốt đẹp với Trung Quốc sẽ bền chặt đời đời. Tiếp tục châm ngòi lửa cho mối quan hệ Đài Loan, Trung Quốc và Mỹ bùng cháy, Hạ viện Mỹ thông qua bộ luật cấm Bộ Ngoại giao mua bản đồ mô tả Đài Loan là của Trung Quốc. Mối quan hệ giữa Nga-Mỹ được cho là có tiến triển khi hai nước sẵn sàng tạo đột phá chiến lược bất chấp căng thẳng leo thang. Cùng lúc đó, Nga thông báo đang chuẩn bị tập trận hải quân quy mô lớn với hệ thống tên lửa tối tân. Các thông tin đáng chú ý khác, Tổng thống Peru đắc cử được cho sẽ làm hồi sinh đất nước. Hy Lạp, Cyprus, Jordan tổ chức hội nghị thượng đỉnh ba bên. Trung Quốc siết các ông lớn công nghệ, Tencent bốc hơi 170 tỷ đô la Mỹ. Lượng nước đổ về sông Buller của New Zealand cao nhất trong gần 100 năm vừa qua. Quý vị đang theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Chào quý vị đang cùng theo dõi Thế giới hôm nay trên các nền tảng của FBNC và tôi là Quang Huy. Sáng ngày 29 tháng 7, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA cho biết rằng ông Kim Jong-un đã đến thăm tháp hữu nghị ở thủ đô Bình Nhưỡng. Công trình được xây dựng để tưởng nhớ sự tham gia của Trung Quốc trong chiến tranh Triều Tiên 1950-1953 và đặt vòng hoa tưởng niệm. Trong bài phát biểu tại sự kiện, ông Kim Jong-un khẳng định tình hữu nghị cũng như là mối quan hệ tốt đẹp sẽ được vun đắp giữa Triều Tiên Trung Quốc sẽ được tiếp nối bền chặt thế hệ này qua thế hệ khác trên con đường vì mục tiêu chung. Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA vào ngày 29 tháng 7 cho biết, ông Kim Jong-un đã đến thăm tháp hữu nghị ở thủ đô Bình Nhưỡng. Công trình được xây dựng để tưởng nhớ sự tham gia của Trung Quốc trong chiến tranh Triều Tiên 1950-1953 và đặt vòng hoa tưởng niệm. Tại đây, ông Kim khẳng định tình hữu nghị cũng như mối quan hệ tốt đẹp được vun đắp giữa Triều Tiên Trung Quốc sẽ được tiếp nối bền chặt thế hệ này qua thế hệ khác trên con đường vì mục tiêu chung. Các quan chức hàng đầu tháp tùng ông Kim Jong-un là bí thư phụ trách công tác tổ chức của Ủy ban Trung ương Đảng Jo Song-won và Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên Ri Byung-chol. Triều Tiên và Trung Quốc nhiều lần nhấn mạnh mối quan hệ thân thiện và gần gũi trong bối cảnh các cuộc đàm phán hạt nhân giữa Bình Nhưỡng và Washington đang bế tắc, cũng như sự cạnh tranh Trung-Mỹ đang leo thang. Vào đầu tháng 7 này, ông Kim và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã trao đổi điện mừng kỷ niệm 60 năm ngày ký Hiệp ước Hữu nghị Triều-Trung và nhấn mạnh cam kết tăng cường hơn nữa quan hệ giữa hai nước. Một động thái chắc chắn sẽ làm trầm trọng thêm mối quan hệ giữa Mỹ và Trung Quốc. Hạ viện Mỹ hôm thứ Tư ngày 29 tháng 7 đã thông qua dự luật, trong đó bao gồm việc cấm Bộ Ngoại giao nước này mua bán bất kỳ bản đồ nào mô tả Đài Loan là một phần của Trung Quốc. Vào tối thứ Tư, Hạ viện đã thông qua dự luật về các hoạt động nước ngoài và các chương trình liên quan trong năm tài chính 2022 trị giá khoảng 62,2 tỷ đô la với 217 phiếu ủng hộ và 212 người phản đối. Bao gồm trong dự luật là một sửa đổi về việc cấm Bộ Ngoại giao chi ngân sách cho các bản đồ mô tả Đài Loan là lãnh thổ của Trung Quốc. Cụ thể, mục 35 của dự luật nêu rõ cấm chi ngân sách để tạo, mua hoặc hiển thị bất kỳ bản đồ nào mô tả Đài Loan là một phần của Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa. Dự luật chỉ ra rằng người dân Đài Loan tự bầu ra các nhà lãnh đạo, nâng cao lực lượng vũ trang, tiến hành chính sách đối ngoại và duy trì các hiệp định thương mại quốc tế của riêng mình. Các nghị sĩ đã chỉ trích chính sách một Trung Quốc là lập luận không có thật của Bắc Kinh và thừa nhận rằng mặc dù không thể chấm dứt chính sách một Trung Quốc bằng sự chiếm đoạt, nhưng Quốc hội ít nhất có thể yêu cầu các bản đồ thể hiện một cách trung thực để ngăn chặn sự dối trá này. Chuyển sang một thông tin về quan hệ Mỹ-Nga. Tại cuộc đàm phán chiến lược đầu tiên dưới thời Tổng thống Mỹ Joe Biden vừa qua, Nga và Mỹ đã nhất trí tiếp tục gặp nhau vào tháng 9 2021 nhằm hạ nhiệt căng thẳng giữa hai cường quốc hạt nhân lớn nhất thế giới. Dù còn tồn tại khá nhiều bất đồng, nhưng tại cuộc đàm phán chiến lược đầu tiên dưới thời Tổng thống Mỹ Joe Biden vừa qua, Nga và Mỹ đã nhất trí tiếp tục gặp nhau vào tháng 9 nhằm hạ nhiệt căng thẳng. Đây được đánh giá là một kết quả tích cực trong bối cảnh quan hệ Nga-Mỹ đã trải qua nhiều sóng gió cả cũ và mới liên quan đến một loạt các vấn đề như việc Nga sáp nhập bán đảo Crimea vào năm 2014, cáo buộc Nga can thiệp bầu cử Mỹ, đến dự án dẫn khí đốt từ Nga sang châu Âu. Đánh giá về kết quả cuộc đàm phán, hai bên tỏ ra khá hài lòng. Trong khi người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price mô tả là chuyên nghiệp và thực chất, thì Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov cho rằng Mỹ đã thể hiện sự sẵn sàng để tham gia vào một cuộc đối thoại xây dựng.
Đây là cuộc đàm phán chiến lược đầu tiên giữa Nga và Mỹ dưới thời chính quyền mới và được quyết định sau hội nghị thượng đỉnh đầu tiên giữa Tổng thống Joe Biden và Tổng thống Vladimir Putin vào tháng 6 2021, trong bối cảnh căng thẳng leo thang giữa hai nước, trong đó có kiểm soát vũ khí. Ngay trước thềm cuộc họp, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã cáo buộc Nga tìm cách can thiệp vào cuộc bầu cử quốc hội giữa nhiệm kỳ vào năm sau của Mỹ, đồng thời cho rằng Nga không có gì ngoài vũ khí hạt nhân và dầu mỏ. Đáp lại, Điện Kremlin chỉ trích thông điệp của Tổng thống Joe Biden là sai lệch, phản ánh sự thiếu thông tin của ông chủ Nhà Trắng về Nga. Theo thông tin từ trang Defense Post, Bộ Quốc phòng Nga đang lên kế hoạch tập trận quy mô lớn cho lực lượng bờ biển của căn cứ Hải quân Leningrad với nội dung bảo vệ thành phố Saint Petersburg trước các cuộc tấn công từ biển Baltic. Cuộc tập trận là một phần trong chuỗi các cuộc diễn tập chiến lược phương Tây 2021 giữa Nga và Belarus sẽ diễn ra từ ngày 10 đến 16 tháng 9. Theo nguồn tin từ Bộ Quốc phòng Nga, cuộc tập trận nhằm chặn đứng các cuộc tấn công trên vịnh Phần Lan, bảo vệ an toàn tuyệt đối cho thành phố Saint Petersburg. Một trong những chi tiết quan trọng của cuộc tập trận là bố trí ngư lôi ở vịnh Phần Lan, tổ chức đưa tổ hợp tên lửa bờ biển tối Tân Bao và Bastion ra đảo Kotlin gần thành phố Kronstadt, mà theo giới chuyên gia là sẽ bảo vệ hoàn toàn được vịnh Phần Lan trước các cuộc tấn công của kẻ thù giả định. Đánh giá về nguy cơ bị tấn công từ biển Baltic, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu cho biết lực lượng của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương ngày càng gia tăng hoạt động trên biển Baltic. Tính từ năm 2016 đến nay, các tàu chiến của NATO đã 18 lần đi vào vùng có thể phóng tên lửa hành trình. Tính riêng trong năm 2020, đã có 3 sự cố xảy ra gần biên giới với tỉnh Kaliningrad của Nga, đặc biệt là các cuộc diễn tập chiến dịch ngày càng gia tăng ở sát biên giới với Nga. Vừa qua, Tổng thống đắc cử của Peru Pedro Castillo đã chính thức tuyên thệ nhậm chức trong một buổi lễ được tổ chức đúng vào ngày kỷ niệm 200 năm giành độc lập của quốc gia Nam Mỹ này. Nhiều nguyên thủ quốc gia và người đứng đầu chính phủ của các nước trong khu vực như Argentina, Chile, Colombia, Bolivia, Ecuador và nhà vua Tây Ban Nha, cũng như đại diện của các chính phủ trên thế giới đã tham gia buổi lễ long trọng này. Phát biểu sau lễ nhậm chức, tân Tổng thống Castillo cam kết thực hiện những thay đổi sâu sắc và tìm cách triển khai các biện pháp cải cách một cách có trách nhiệm, nhưng sẽ không quốc hữu hóa nền kinh tế quốc gia giàu khoáng sản này. Ưu tiên hàng đầu của chính phủ Peru dưới thời Tổng thống Castillo là cố gắng thực hiện các dự án khai thác mỏ, có thể đóng góp nhiều hơn cho nền kinh tế địa phương và chi ngân sách nhiều hơn cho các lĩnh vực giáo dục và y tế với những quy tắc rõ ràng và minh bạch. Tân Tổng thống cũng đặt mục tiêu chống lại nạn tham nhũng, trừng phạt nghiêm khắc tất cả những hành vi tham nhũng, không chỉ gây thiệt hại cho đất nước mà còn khiến cho hình ảnh quốc gia bị lu mờ trên trường quốc tế. Bên cạnh đó, ông Peru cam kết sẽ tăng cường các chính sách công, tạo việc làm với các khoản đầu tư lớn để sửa đổi và phục hồi cơ sở hạ tầng hoặc cấp các gói hỗ trợ khoảng $170 cho các gia đình thuộc tầng lớp dễ bị tổn thương, đặc biệt là những gia đình bị ảnh hưởng nặng nề từ cuộc khủng hoảng kinh tế do đại dịch Covid-19 gây ra trong hơn một năm qua. Vừa qua, Thủ tướng Hy Lạp Kyriakos Mitsotakis, Tổng thống Sigros Nikos Anastasiadis và vua Abdullah của Jordan đã tổ chức một cuộc họp ba bên để thảo luận về cách thức mở rộng hợp tác trong nhiều lĩnh vực, bao gồm thương mại, năng lượng và du lịch. Các nhà lãnh đạo cũng xem xét việc tận dụng quan hệ đối tác đặc biệt mà Jordan có với Iraq và Ai Cập, khởi động lại các cuộc đàm phán hòa bình giữa Israel và Palestine, đồng thời bảo vệ các thánh địa ở Jerusalem. Các thách thức và mục tiêu chung như nhập cư và chống lại các mối đe dọa an ninh trong khu vực cũng được thảo luận trong cuộc họp dựa trên các hội nghị thượng đỉnh ba bên trước đây do ba nước tổ chức vào đầu năm 2018. Theo Bloomberg, việc Trung Quốc siết chặt hoạt động của các công ty công nghệ đã khiến cổ phiếu của Tencent có cú bốc hơi vốn hóa thị trường mạnh nhất trên thế giới trong tháng này. Cổ phiếu của tập đoàn Tencent đã giảm 23% tại thời điểm ngày 28 tháng 7, khiến vốn hóa của ông lớn trong ngành viễn thông Internet Trung Quốc bốc hơi 170 tỷ đô la Mỹ. Đây là cú bốc hơi tài sản lớn nhất đối với các cổ đông trên thế giới trong cùng giai đoạn. 9 trên tổng số 10 công ty có mức giảm vốn hóa lớn nhất thế giới trong tháng này là từ Trung Quốc. Ngoài Tencent, còn có các tên tuổi khác trong nhóm như Meituan, Alibaba. Cổ phiếu của Tencent đã giảm 7,1% trong phiên giao dịch sáng ngày 29 tháng 7, nhờ thị trường chứng khoán Trung Quốc đã tăng trở lại sau khi Bắc Kinh phát đi những tín hiệu xoa dịu quan ngại của giới đầu tư về khả năng áp các biện pháp mạnh tay đối với khu vực giáo dục, đào tạo tư nhân.
Theo thông báo mới nhất của Viện Nghiên cứu Nước và Khí quyển New Zealand, lượng nước đổ về sông Butler thuộc South Islands đang ở mức cao nhất so với các con sông khác ở New Zealand trong gần 100 năm qua. Theo các chuyên gia, số liệu ghi nhận hiện nay cho thấy lưu lượng nước đổ về sông Butler hiện còn cao hơn mức ghi nhận vào năm 1926, thời điểm con sông này đã phải hứng chịu trận lũ lớn nhất trong lịch sử nước này. Các chỉ số kỹ thuật cho thấy lưu lượng nước đổ về trên sông Butler đo vào ngày 17 tháng 7 ở mức 7.640 m3 một giây, cao gấp nhiều lần lưu lượng trung bình của sông Butler là 454 m3 một giây, trong khi kỷ lục về lưu lượng nước lũ 5.870 m3 một giây được ghi nhận trên sông Grey vào năm 1988. Trong khi đó, một trạm quan trắc của NIWA trên sông Butler tại Te Buhat, cách thượng nguồn khoảng 10 km đã liên tục ghi lại mực nước trong suốt trận lũ. Trạm quan trắc là một phần của mạng lưới các trạm quan trắc thủy văn chuẩn quốc gia NIWA, cũng như là điểm dự báo lũ quan trọng của Hội đồng khu vực bờ Tây. Mới đây, Reuters dẫn lời một quan chức an ninh cấp cao của Iraq cho biết các tên lửa được phóng tới vùng xanh từ một khu dân cư lớn của người Shiite ở phía đông Baghdad. Điều tra ban đầu phát hiện các tên lửa nhắm bắn sứ quán Mỹ nhưng trượt mục tiêu, trong đó một tên lửa đã rơi xuống một bãi đậu xe bên trong vùng xanh và quả thứ hai bắn trúng một khu đất trống lân cận, không có ai bị thương tích gì trong sự cố. Vụ tấn công xảy ra chỉ 2 ngày sau khi Tổng thống Mỹ Joe Biden và Thủ tướng Iraq Mustafa al-Kadhimi đạt thỏa thuận chính thức chấm dứt sứ mệnh chiến đấu của quân đội Mỹ ở quốc gia Trung Đông vào cuối năm 2021. Ông Kadhimi đang đối mặt với áp lực ngày càng tăng từ những đảng thân Iran và các nhóm bán vũ trang phản đối vai trò quân sự của Mỹ tại nước này. Các nhà ngoại giao và binh lính Mỹ ở Iraq và Syria đã trở thành mục tiêu trong 3 vụ tấn công bằng tên lửa và máy bay không người lái hồi đầu tháng 7, bao gồm cả vụ nã ít nhất 14 tên lửa vào một căn cứ không quân ở Iraq có lực lượng đồn trú Mỹ, khiến 2 quân nhân bị thương. Vừa qua, tại Ý, hàng trăm người Ý đã tập trung tại quảng trường Piazza del Popolo của Rome để bày tỏ sự thất vọng trước quyết định của chính phủ về việc sử dụng Green Pass hay giấy chứng nhận đăng ký tiêm chủng để có thể sử dụng các dịch vụ công cộng và giải trí từ ngày 6 tháng 8 tới đây. Những người chỉ trích cho rằng chính phủ làm như vậy là mất quyền tự do cá nhân, việc có tiêm chủng hay không là do họ tự lựa chọn. Những người biểu tình đã cầm các biểu ngữ như Green Pass, Basmon và bạn tuân theo vì bạn hy vọng nó sẽ kết thúc, nhưng chính bạn tuân theo nên nó sẽ không bao giờ kết thúc. Những người biểu tình đã tuần hành một cách hòa bình để yêu cầu chính phủ dỡ bỏ lệnh cấm. Green Pass là chứng chỉ, giấy hoặc kỹ thuật số, cho biết ai đó đã được tiêm ít nhất một liều vaccine, đã thử nghiệm âm tính hoặc đã phục hồi sau khi mắc COVID-19. Tuần trước, Bộ trưởng Y tế Roberto Speranza nói với phóng viên rằng điều này sẽ được yêu cầu trong nhiều tình huống, bao gồm cả việc vào các sân vận động thể thao, phòng tập thể dục, bảo tàng và hội chợ thương mại, thậm chí là trong các nhà hàng. Mới đây, báo cáo viên đặc biệt của Liên Hợp Quốc cảnh báo Myanmar có nguy cơ trở thành một quốc gia siêu lây lan COVID-19, làm bùng phát dịch bệnh trên khắp khu vực khi tình trạng thiếu oxy, thiết bị y tế và thuốc men vô cùng nghiêm trọng. Nước này hiện đang phải đối mặt với đợt bùng phát COVID-19 nghiêm trọng nhất kể từ đầu đại dịch, bên cạnh cuộc khủng hoảng kinh tế và chính trị sâu sắc do cuộc đảo chính hồi tháng 2. Kể từ đó, chương trình tiêm chủng và xét nghiệm của Myanmar đã bị đình trệ, trong khi các bệnh viện hầu như không hoạt động do đội ngũ bác sĩ đình công. Các phương tiện truyền thông do quân đội kiểm soát hôm 27 tháng 7 thông báo rằng 10 lò hỏa táng mới sẽ được xây dựng tại các nghĩa trang ở Yangon, thành phố lớn nhất của Myanmar. Để ứng phó với số người tử vong do dịch bệnh tăng cao, nhiều thành phố trên khắp Myanmar đang đối mặt với tình trạng thiếu oxy, thiết bị y tế và thuốc men nghiêm trọng. Bên ngoài các ngôi nhà, người dân treo cờ vàng và trắng để báo hiệu rằng họ cần thực phẩm hoặc thuốc men, đồng thời trên mạng xã hội tràn ngập những lời cầu cứu và thông báo về các ca tử vong. Theo Reuters, vừa qua các nhà cầm quyền quân sự Myanmar cho biết họ đang tìm kiếm sự hợp tác nhiều hơn với cộng đồng quốc tế để ngăn chặn đại dịch COVID-19 trong bối cảnh nước này đang phải đối mặt với làn sóng lây nhiễm ngày một gia tăng. Việc này đánh dấu một sự thay đổi trong quan điểm của quân đội nước này vốn bị cô lập với phần còn lại của thế giới khi giành được chính quyền trong cuộc đảo chính vào đầu năm nay. Một nhà lãnh đạo quân đội cho biết cần phải tăng cường tiêm chủng, đồng thời kêu gọi hợp tác với các nước ASEAN, đặc biệt là các quốc gia thân thiện.
Các quốc gia như Mỹ và Anh đã áp dụng các biện pháp trừng phạt đối với nhà cầm quyền quân sự về cuộc đảo chính. Các nỗ lực ngăn chặn virus đã bị cản trở bởi lũ lụt. Ở bang Karen, giáp với Thái Lan, các bức ảnh cho thấy cảnh tượng kinh hoàng khi các nhân viên y tế lội qua dòng nước lũ mang theo bệnh nhân trên giường. Họ yếu ớt và tuyệt vọng. Họ lo lắng rằng việc ở nhà có thể lây lan sang các thành viên khác trong gia đình. Sự bùng phát ngày càng nhanh trong bối cảnh hỗn loạn đang diễn ra sau cuộc đảo chính đã làm trầm trọng thêm những nỗ lực của bác sĩ và dịch vụ tang lễ, vốn đã phải làm việc suốt ngày đêm. Quân đội cảnh giác với sự giúp đỡ từ bên ngoài trong các thảm họa trước đây, buộc người dân Myanmar phải tự giúp đỡ nhau. Chính quyền trước đó đã cho phép viện trợ thông qua ASEAN sau một cơn bão kinh hoàng năm 2008. Theo Reuters, đến nay chỉ có 3% dân số Myanmar được tiêm chủng và 40.000 tù nhân trong các nhà tù đông đúc là mối quan tâm lớn. Con số lây nhiễm chính thức kể từ tháng 6 là gần 5.000 người, nhưng bác sĩ và dịch vụ tang lễ cho biết số ca nhiễm và tử vong thực tế còn cao hơn nhiều. Hãng tin Reuters mới đây đưa tin con tàu chở hàng dài 400 mét Ever Given đã cập cảng Rotterdam, Hà Lan vào rạng sáng ngày 29 tháng 7 theo giờ địa phương sau hơn 4 tháng mắc kẹt ở kênh đào Suez, một trong những tuyến đường thủy tấp nập nhất thế giới. Theo ông Han Nantugo, đại diện cảng Rotterdam, con tàu này sẽ neo đậu tại đây cho đến ngày 2 tháng 8. Sau đó nó sẽ di chuyển tới cảng Felixstowe ở Anh và cuối cùng cập cảng Dunkirk của Pháp để được kiểm tra kỹ hơn về tình trạng cũng như kỹ thuật. Trước đó, vào ngày 23 tháng 3, con tàu Ever Given đã bị mắc cạn ở kênh đào Suez, gây nên tình trạng tắc nghẽn giao thông tại tuyến hàng hải bậc nhất quan trọng nhất thế giới trong 6 ngày liên tiếp. Kể từ khi được giải cứu thành công vào ngày 20 tháng 3, Ever Given bị giam giữ ở hồ Bristol cho đến khi chủ con tàu chi trả tiền bồi thường. Theo cơ quan quản lý kênh đào Suez SCA cho biết, vụ việc đã khiến doanh thu mỗi ngày của Ai Cập thiệt hại từ 12 đến 15 triệu đô la Mỹ. Do đó, SCA yêu cầu chủ sở hữu Ever Given nộp số tiền bồi thường lên đến 916 triệu đô la Mỹ. Tuy nhiên, sau quá trình đàm phán kéo dài, SCA và chủ sở hữu con tàu cuối cùng đã đạt được thỏa thuận với mức bồi thường là 550 triệu đô la Mỹ. Bằng bàn tay tài hoa của mình, một người nghệ sĩ Iraq tên Ali Zamo, 26 tuổi, đã tái hiện những bức chân dung của các nhân vật nổi tiếng theo lối truyền thống thành các bức ảnh ảo giác quang học bằng cách sử dụng những chất liệu bỏ đi một cách đầy sáng tạo. Cặm cụi trên sàn trong phòng làm việc của mình, anh Ali Zamo tỉ mỉ cắt nỉ, túi ni lông hay các mảnh băng dính màu thành những hình vuông để chuẩn bị nguyên liệu cho việc sáng tạo của mình. Anh cho biết việc sử dụng những vật liệu dễ tiếp cận nhưng lại không liên quan đến nghệ thuật chân dung là cách mà anh khẳng định màu sắc của bản thân. Có rất nhiều người theo đuổi loại hình vẽ chân dung, bất kể bạn có tài năng đến đâu, nhưng lúc nào cũng có người giỏi và tuyệt vời hơn, nên bạn rất dễ đánh mất chính mình. Tôi đã cố gắng tìm ra con đường của riêng mình và tôi đã thành công với việc bắt đầu tạo ra những tác phẩm độc đáo này. Người nghệ sĩ 26 tuổi này còn chia sẻ cách tiếp cận độc đáo của anh bắt nguồn từ một nguyên tắc mà anh áp dụng, đó là luôn cảm thấy vẻ đẹp trong mọi thứ nếu dành thời gian để chú ý và khám phá nó. Hiện những bức tranh nghệ thuật theo lối ảo ảnh quang học của anh đang nhận được sự thích thú và đón nhận tích cực từ các cư dân mạng xã hội. Những khu vườn hình tròn Toloker với khả năng chống hạn hán đang xuất hiện ngày càng nhiều tại Bouki Dilawe, một thị trấn biên giới phía đông bắc Senegal. Sự xuất hiện của khu vườn Toloker đánh dấu quá trình nội địa hóa chiến lược vạn lý trường thành xanh châu Phi, nhằm mục đích làm chậm quá trình sa mạc hóa trên khắp khu vực Sahel. Tại đây, những người nông dân Senegal trồng các loại cây thuốc và cây ăn trái theo hình xoắn ốc. Anh Ali Ndiazi, kỹ sư nông nghiệp, chia sẻ, ở khu vườn này có gần 100 cây đu đủ. Hàng trước là các cây thuốc, 3 hàng tiếp theo dành riêng cho các loại rau cùng nhiều cây ăn trái như cam, quýt, chanh, điều, và ở phía sau là cây bao báp và gỗ gụ châu Phi. Tất cả hợp lại tạo thành một ốc đảo ngay tại đây. Giới chức địa phương cho biết khu vườn Toloker là một phần trong dự án vạn lý trường thành xanh của châu Phi được triển khai từ năm 2007. Đây là một nỗ lực đầy tham vọng nhằm làm chậm lại quá trình xâm lấn sa mạc Sahara bằng cách trồng một vành đai cây xanh dài hơn 8.000 km dọc theo chiều dài khu vực Sahel, cụ thể là từ Senegal trên Đại Tây Dương đến Eritrea trên Biển Đỏ.
Những người nông dân tại Palestine trong suốt nhiều năm qua đã xuất khẩu các loại thảo mộc sang châu Âu, nơi chúng trở thành nguyên liệu tạo nên các mỹ phẩm, sản phẩm làm đẹp cao cấp. Tuy nhiên giờ đây, với một dự án được tài trợ bởi Úc và tổ chức từ thiện toàn cầu Oxfam, một nhóm phụ nữ Gaza đã có thể sử dụng những loại thảo mộc địa phương như hương thảo, húng quế, bạc hà, cỏ xạ hương và hoa cúc để tự chiết tinh dầu và tạo ra các sản phẩm mang thương hiệu của riêng mình. Gigi có nghĩa là vàng xanh, hay còn được những người nông dân phía Bắc Gaza gọi là bạc hà. Koretqua Al-Mahalawi, một trong những người phụ nữ tham gia dự án chia sẻ, là phụ nữ ở Gaza, tôi tự hào rằng chúng tôi có thể tạo ra các sản phẩm như châu Âu. Hiện thương hiệu Gigi đã có cho mình 17 đầu sản phẩm khác nhau, bao gồm sữa rửa mặt và sữa tắm, được bày bán ở 50 cửa hàng, trong đó có 30 hiệu thuốc trên khắp dải Gaza. Giới chức địa phương cho biết dự án trên được mở ra nhằm trao quyền cho phụ nữ Gaza cũng như thúc đẩy nền kinh tế trong khu vực. Mặc dù quy mô đến nay còn nhỏ, nhưng dự án đã có một số tác động tích cực rõ ràng đến cuộc sống ở Gaza, nơi tỷ lệ thất nghiệp lên đến 50%. Theo Cục Thống kê Trung ương Palestine, tỷ lệ thất nghiệp ở nữ thậm chí còn ở mức cao là 62%. Theo truyền thông địa phương, một con gấu trúc mõm mĩm nặng gần 250 gram đã được sinh ra tại trung tâm gấu trúc thuộc khu bảo tồn thiên nhiên Ngoạ Long thuộc tỉnh Tứ Xuyên, Tây Nam Trung Quốc. Đây được xem là con gấu trúc con nặng nhất thế giới, được sinh ra trong điều kiện nuôi nhốt. Các nhân viên trung tâm cho biết vào tháng 3, gấu trúc mẹ tên là Maisie bước vào thời kỳ động dục và hoàn thành giao phối tự nhiên thành công. Đến đêm ngày 26 tháng 7 vừa qua, Maisie đã chuyển dạ và hạ sinh đàn con của mình. Hiện sức khỏe của gấu mẹ và đàn con mới sinh đều ổn định. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.